đâu. Mình cũng thấy là có nhiều bạn hay hỏi mình về làm nào để mình có thể sản xuất ra những cái mô hình ở trên Instagram. Mình là một người làm về thời trang nên ngày nào mình cũng phải suy nghĩ ra để ra những cái layout, những cái bức hình trên Instagram để sao cho nó đẹp mắt này, để cho lồng lộn, để cho nhiều like. Sẽ không quá nhiều người xa lạ với cái việc này, đó chính là chụp hình với máy chiếu. Nhưng mà hôm nay mình sẽ chia sẻ với mọi người cách chụp hình với máy chiếu sao cho nó hay nhất, tiện dụng nhất. Cái người bạn ngày hôm nay mình muốn giới thiệu đó chính là em máy chiếu Samsung Freestyle này đây. Đó, trông hay không? Nhìn như là một cái đèn nhưng thực ra nó lại là một cái máy chiếu mọi người ạ. Bình thường mọi người biết cái máy chiếu thì nó phải kiểu to rồi nó nặng như này đúng không? Mình rất là khó để di chuyển rồi cắm dây rồi loạn xì ngẫu hết cả lên. Nhưng mà cái máy chiếu này cực kỳ là nhỏ gọn xinh xắn. Nó trông như là kiểu một cái đèn led, đèn hắt lên tường thôi. Ở đây cái máy chiếu này nó chỉ nặng có 830g thôi, rất là nhẹ để mọi người có thể mang đi khắp nơi, mang đi du lịch rồi mang đi chơi, mang đi đâu thì tùy mọi người. Đây là chiếc máy chiếu rất là hay. Ở ngày hôm nay cái vật dụng mà mình hay sử dụng để khi mà mình chụp những bức hình mà có sử dụng máy chiếu và dùng ở nhà. Đây một cái điều mà mình thích nhất ý là cái em này có thể xoay được tận 180 độ. Đó, xoay ngang, xoay dọc, xoay chéo, xoay đấy, xoay các thể loại xoay. Nên bây giờ mình sẽ thử sử dụng cho mọi người xem nhé. Cái em này thì dùng rất là đơn giản, mình chỉ cần đúng một cái dây điện của nó và mình cắm nó vào và sử dụng cái điều khiển của chiếc máy này và mình dùng. Đó, và mình cứ thế là mình ấn và mình sử dụng thôi. Có thể vào được Netflix này, đấy, YouTube các kiểu luôn. Bây giờ mình sẽ lên mạng này và chọn một cái background rồi sau đó mình sẽ sử dụng để chụp ảnh nhé. Rồi thì mình đã biến hóa Hollywood vintage về cho căn nhà của mình. Bây giờ thì sẽ đến một cái setup thứ hai. Tường của mình đã có một cái chỗ lõm vào trong như thế này, thì bây giờ mình sẽ biến cái chỗ lõm này thành một cái lò sưởi và mình sẽ chụp ảnh cùng với lò sưởi đó, hãy xem nhé. Và còn một công dụng cực kỳ đặc biệt nữa của em Freestyle này, thực ra nó sẽ không liên quan đến cái việc mà chụp ảnh sống ảo lắm, nhưng mà mình nghĩ là mọi người sẽ rất là thích nên mình chia sẻ luôn. Thì cái công dụng của cái việc mà nó chĩa thẳng 180 độ và nó chĩa thẳng lên trần nhà như thế này sẽ rất phù hợp cho những bạn nào mà mê xem phim như mình. Đấy, tại vì khi mà mình nằm xem phim trong phòng ngủ ấy thì thay vì cái việc mình nằm xem tivi như thế này thì mình ngồi thẳng như thế này thì sẽ không thích đúng không? Mình nằm như này thì cái lưng của mình lại bị cong, không tốt cho cuộc sống tí nào các bạn ạ. Hoặc là khi mà mình xem bằng điện thoại hay là máy tính bảng ấy thì mình nằm như thế này thì rất dễ cái trường hợp mà mình buồn ngủ quá xong điện thoại nó rơi thẳng vào mặt, như thế là không hay. Nên bây giờ mình đã có một cái phương pháp giải pháp, đó chính là sử dụng em Samsung Freestyle này đây, chiếu thẳng lên trần nhà. Mình chỉ việc nằm xem phim rồi ngủ dần, lịm đi là xong. Rất tiện lợi đúng không? Vậy là mình đã chia sẻ xong hết tất cả các cách sống ảo tại căn nhà của mình rồi. Và cá nhân mình nghĩ thì mình đặc biệt rất là thích cái em Samsung Freestyle này, tại vì nó rất là nhỏ gọn này, và đặc biệt là rất là tiện lợi nữa. Và mọi người cảm thấy như thế nào về em máy chiếu Samsung Freestyle này thì hãy comment cho mình biết với nhá. Và bây giờ thì cảm ơn mọi người đã xem hết tập phim ngày hôm nay và hẹn gặp lại mọi người trên tập phim tiếp theo. Bye bye.